bạn, mình trở lại rồi đây và hôm nay á, mình sẽ làm một cái video how to chỉ cho các bạn cách cut crease cho mí lót. Thì hôm nay mình có một model tên là Megan hoặc Thành, thì she's có mí lót. Ok, thì thường thường á, cut crease là một cái look rất là phù hợp cho mác mí lót, tại vì nó tạo một cái gọi là fake crease, hoặc gọi là cái crease giả, tạo điểm nhấn cho mắt. Thì nếu các bạn thích thì các bạn tiếp tục hãy xem nhé. Đầu tiên thì mình sẽ dưỡng ẩm da trước bằng cách thoa một lớp kem moisturizer lên trên mặt. Cách này sẽ giúp cho da mềm hơn và giúp kem nền lên da đẹp hơn. Thì mình thấy Megan có một số vết đỏ trên mặt, cho nên Sherry đã dùng Green Color Corrector, hay còn gọi là kem che khuyết điểm xanh, để chấm vào những chỗ đỏ rồi dùng ngón tay để mà tán ra. Thì bạn nhớ dùng ngón tay chấm nhẹ để blend, vì hơi ấm của đầu ngón tay sẽ giúp cho kem che khuyết điểm blend dễ dàng hơn. Thì tiếp theo thì mình sẽ dùng cọ Buffing Brush của Real Techniques để apply kem nền lên trên mặt. Thường thường thì mình blend kem nền từ bên trong ra phía bên ngoài và dùng hai technique ở đây. Một là stippling hay là chấm và cái khác là buffing. Thì mình không biết tiếng Việt buffing gọi là gì, nhưng mà nó là một cái technique mà bạn đánh kem nền theo kiểu vòng tròn á. Cách đầu sẽ giúp cho các lớp phía dưới không bị mất đi, và cách hai sẽ giúp cho kem nền lên không bị streaky nè, và che lỗ chân lông tốt hơn. Và sau đó thì mình sẽ dùng cái beauty blender ướp chấm vào lớp nền một lần nữa để giúp cho kem nền bám vào da tốt hơn và loại đi những lớp kem thường. Sau đó thì mình dùng kem che khuyết điểm cùng màu để spot treat hay là cover những vùng cần độ che phủ cao hơn. Thì tiếp theo mình dùng kem che khuyết điểm dạng lỏng để vừa highlight và vừa che khuyết điểm. Những vùng thường cần highlight là những vùng giữa mặt như là dưới mắt này, trán, sống mũi và cằm. Kem che khuyết điểm của NARS này rất là mau khô, cho nên mình vừa apply và vừa blend để tránh bị streaky. Các bạn nhớ là dùng beauty blender hoặc là sponge để blend đều nhé. Sau đó thì mình dùng một cây cọ nhỏ, lấy một ít loose setting powder và set những vùng mình vừa mới đánh concealer lên. Chờ ít phút rồi lấy một cây cọ powder brush lớn để buff toàn bộ gương mặt với phần phấn còn dư. Làm như thế sẽ giúp cho nền không bị crease và giữ được lâu hơn. Đến phần mắt thì trước tiên là mình sẽ vẽ chân mày. Thật tình nếu mà chỉ cách các bạn vẽ chân mày thì rất là dài, cho nên mình sẽ làm một cái video khác hướng dẫn các bạn cách mình vẽ chân mày nhé. Đầu tiên là mình sẽ đánh eye primer lên cả bầu mắt. Thì cách này sẽ giúp cho màu mắt lên được rõ hơn và giữ được lâu hơn. Sau đó thì mình sẽ dùng cọ eye blending brush để đánh màu nâu da lên cả bầu mắt. Tiếp theo thì mình sẽ lấy một cái cọ blending brush khác và lấy một ít màu nâu hồng nhạt và đánh thẳng vào hốc mắt. Các bạn nhớ blend đều nhé. Cũng như thế, lần này các bạn sẽ lấy một cây cọ dẹp khác, lấy màu nâu chung và đánh thẳng vào phần mình vừa mới đánh. Điểm quan trọng của cái look này lần này thì các bạn lấy một cây cọ nhỏ nhé, pencil brush, lấy một màu nâu rất là đậm và vẽ một chữ V ở đuôi mắt và kéo đến đầu mắt. Thì cách này sẽ giúp cho mắt có chiều sâu hơn và tạo một cái gọi là crease giả cho con mắt. Các bạn nhớ là phải blend nhé, blend thật kỹ và thật đều để cho con mắt nhìn tự nhiên hơn. Điểm quan trọng của cái look này chính là cut crease. Bạn lấy một ít concealer và từ từ vẽ một đường cong từ đầu mắt cho đến 1/3 mắt. Lưu ý là canh vẽ đường cut ngay dưới cái đường eyeshadow nâu đậm vì đậm và nhạt sẽ tạo một cái contrast, nhìn vết cut sẽ được rõ hơn. Theo mình thì mình thích dùng kem khuyết điểm dạng lỏng vì nó dễ vẽ.
Nhưng mà bạn có thể dùng kem chưa khuyết điểm nào cũng được. Tiếp theo thì mình sẽ lấy màu Peach Shimmers hay là màu cam đào nhũ, và mình sẽ cover cái phần mà mình vừa mới đánh concealer lên, hoặc là mình vừa mới cut. Tiếp theo đó thì mình sẽ dùng cái cọ dẹp hồi nãy, lấy màu nâu vừa và blend vào giữa phần nhũ và màu nâu đậm. Thì cách này sẽ giúp cho màu nhìn tự nhiên hơn. Và sau đó thì mình cũng sẽ blend cái màu đó vào double mắt phía dưới. Lấy một cây cọ nhỏ và chấm một ít màu nhũ sáng thì mình sẽ đánh vào đầu mắt. Cách này sẽ làm cho mắt sáng bừng lên. Phần này thì các bạn sẽ tốn thời gian một tí. Vì mí lót là mí rất gần với mí mắt, cho nên mình khuyên là các bạn vẽ eyeliner thật là dày. Ở đây thì mình kẻ eyeliner hết cả phần crease, nghĩa là từ mi cho đến chỗ gấp á. Mình thấy như thế sẽ giúp cho mắt nhìn sắc nét hơn và eyeliner nhìn sẽ rõ hơn khi mắt bạn nhìn thẳng. Tiếp theo thì mình sẽ chảy mascara và gắn mi giả. Lưu ý là khi bạn chảy mascara phía dưới thì nên lót một lớp tissue để tránh bị mascara dính vào da nhé. Tiếp theo thì mình sẽ đánh bằng bronzer. Bạn cũng có thể thay thế bằng contour hay là đánh khối. Thì thường mình đánh vào những vùng như là trán này, hốc má và xương cằm và hai bên cánh mũi. Nên nhớ là contour sẽ giúp cho gương mặt bạn có chiều sâu hơn, và bronzer thì sẽ làm ấm gương mặt của bạn lên. Sau đó thì mình sẽ đánh má hồng. Vì mẫu của mình có một gương mặt hơi tròn, cho nên mình sẽ đánh từ gò má cho đến thái dương. Cách này sẽ làm cho gương mặt thon và dài ra. Tiếp theo thì bạn sẽ highlight vào những vùng cao trên gương mặt như là gò má này, xương chân mày, sống mũi, cằm. Thì highlight nhũ là sẽ giúp cho da nhìn khỏe hơn và bắt sáng hơn. Cuối cùng thì bạn có thể đánh màu son mà bạn ưa thích. Đây là mình đã xong cái look này rồi. Và các bạn thấy thế nào? Smile girls! Oh my god. Thì Thất nghĩ đến đây là video này cũng rất là dài rồi. Và nếu các bạn thích cái look này thì các bạn hãy nhấn like và subscribe cho channel của mình nhé. Và hẹn gặp lại các bạn lần sau. Bye bye.